Câu chuyện bà đẻ ra Phượng Hoàng. Có một vị quan huyện vốn hiếm muộn, ước có một cậu con trai quý tử để nối dõi tông đường. Cầu tự mãi, đến một ngày bà vợ cũng mang thai. Ông rất đổi vui mừng, mang câu chuyện bà vợ mang thai ra đi khoe với tất cả các lũ bạn ở nha huyện. Bà vợ tôi có thai rồi đấy. Không biết ông nghĩ như thế nào, một ngày giữa chốn công đường, ông đem chuyện bà vợ mình mang thai ra. Tôi đố các ông chứ bà nhà tôi chuyến này có thai đẻ con trai hay con gái? Tất cả thầy thông thầy đề rất là nịnh nọt. Dạ bẩm quan, chắc ăn là sẽ đẻ con trai ạ, mà phải là một cậu con trai quý tử đàng hoàng. Tên hầu hoạt đứng kế một bên có một ý kiến lạ đời. Dạ bẩm quan, con không nghĩ là thế ạ. Quan quay lại hỏi, ngươi nói ý kiến của ngươi nghe thử coi nào. Dạ bẩm quan, là bà sẽ đẻ ra Phượng Hoàng ạ. Quan huyện mừng ra mặt, vì Phượng Hoàng là nằm trong vốn tứ linh, Long Ly Quy Phượng, mà đẻ ra Phượng Hoàng thì quá tốt rồi. Quan huyện mừng ra mặt, thế là hỏi lại tên lính canh một lần nữa cho chắc ăn. Sao ngươi biết được là bà sẽ đẻ ra Phượng Hoàng thế? Dạ bẩm quan, là hôm qua lúc bà tắm, con đã thấy cái mỏ của con Phượng Hoàng nó thò ra ạ. Câu chuyện phương pháp ấn tượng. Một thầy giáo sau khi bỏ ra nhiều năm nghiên cứu về trường phái ấn tượng trong hội họa, chợt nghĩ ra rằng từ lâu ta dạy chẳng có tiếng tăm gì. Đó là do đi theo lối mòn cũ ngày xưa. Sao ta không áp dụng một cái phương pháp ấn tượng nào vào việc dạy học xem thử coi. Có khi trở thành người dạy nổi tiếng không chừng. Hôm sau, thầy bước vào lớp học với bộ mặt hình sự, quần áo sệt soạt. Vừa vào lớp xong, vẫn còn nghe tiếng ồn ở cuối lớp. Thầy tháo chiếc giày chân phải của mình ra, ném một cái vù xuống phía góc trái của phòng, nghe một cái rầm. Cả lớp xanh mặt và im lặng. Thầy giáo tiếp tục chiếc giày chân trái, ném thẳng tay xuống góc phải của lớp học, nghe thêm một cái rầm nữa. Cả lớp hoảng sợ, không trò nào dám động đậy. Lần đầu tiên lớp học trở nên im lặng và giống như đang ngồi trong một cái chùa quan phế. Đến nỗi một con ruồi bay ngang và vẫn nghe thấy tiếng đập cánh của nó. Thầy tiếp tục ném mạnh chiếc cặp cầm trên tay của mình lên bàn. Giáo viên nghe một cái rầm, rồi tiến đến đập tay liên tiếp vào bảng, làm phát ra một loạt âm thanh như tiếng pháo nổ dồn lớn lên. Sau đó thầy chỉ tay vào lớp trưởng và quát thật là to, hỏi: thế nào? Làm sao thế? Em đại diện cho lớp trả lời coi nào. Dạ thưa thầy, chúng em sợ. Dạ sợ lắm à. Thầy làm cho chúng em hoảng sợ à? Lúc ấy thầy mới đi vào đề. Nỗi sợ đó nhằm nhò gì với bom đạn trong chiến tranh thế giới thứ hai. Tất cả lớp dở trang 69, chuẩn bị bút, vở bắt đầu bài học mới, chiến tranh thế giới thứ hai. Quả nhiên, sau buổi dạy đó thầy trở nên nổi tiếng khắp trường, đến nỗi thầy hiệu trưởng phải tạm ngừng giờ lên lớp của thầy lại, cho mời thầy đến phòng riêng của mình để tìm hiểu thêm kỹ thuật về phương pháp dạy ấn tượng trong giáo dục do thầy phát kiến. Câu chuyện thốn. Ây da, cô ta nhìn tôi với đôi mắt thật là dâm đãng. Anh có thể làm cho em rên và la với hai ngón tay của anh không? Và sau đó tôi đã dùng hai ngón tay của tôi chọc vô con mắt của cô ta. Ây da, thật là thốn quá đi. Câu chuyện buông ngón tay ra. Vợ chuyển bụng đau đẻ, người chồng và người thân lo lắng đợi ở ngoài phòng hộ sinh.
Cuối cùng, nữ hộ sinh cũng bồng một em bé ra thật là khao khỉnh. Mọi người cùng xúm xít đến xem. Anh chồng cũng muốn biết kết quả ra sao. Anh ta sờ soạn mân mê bên ngoài tã lót của em bé rồi bất chợt hét toáng lên. A ha, là con trai! Nữ hộ sinh giận dữ, hét nạt lại. Con trai cái nỗi gì? Làm ơn, buông cái ngón tay của tôi ra chưa? Câu chuyện Trạng chữa bệnh. Chúa Trịnh có cô con gái út rất là được cưng chiều, chẳng nay bị bệnh sởi. Nàng quận chúa bị sốt ly bì, nằm liệt giường cả 7 ngày. Tất cả các quan ngự y giỏi đều đã được mời đến nhà để chữa trị nhưng bệnh không lui được. Thế cùng, Chúa nghĩ đến Trạng Quỳnh và gọi ông đến thăm bệnh cho quận chúa và bảo bệnh của con ta có vẻ nặng lắm. Khanh mà hết lòng chữa trị được khỏi thì nhất định ta sẽ trọng thưởng đó nha. Trạng vào thăm, qua kinh nghiệm biết ngay quận chúa đã bị bệnh sởi. Bệnh này thì còn phải sốt cao 5-3 ngày nữa, đến khi sởi mọc hết mới giảm sốt. Nhưng vốn không ưa gì các chúa và bọn nịnh quan bắt tài, Trạng tâu ngay. Bệnh của quận chúa rất nặng, chúa phải làm lễ dâng sao thì mới khỏi. Thằng xin làm sớ tế, nhưng tên các thì sao thì nhiều vô kể. Vì vậy xin chúa cho phép thằng chọn lọc, chọn người học cao hiểu rộng, kiến thức uyên bác trong các quan để đọc sớ tế thì mới được. Chúa Trịnh chẩn tấu xuống chiếu cho các quan chờ nghe Trạng gọi ai thì người đó phải tuân lệnh và đọc sớ tế. Các quan tất nhiên là rất lo lắng bởi sợ không đủ sức để mà đọc sớ tế của Trạng viết. Bọn họ liền cho người nhà đi dò la, nhưng chỉ thấy Trạng đang say sưa nói các sớ tế lại thành một cuộn to như cái bồ để chuẩn bị viết sớ. Quan nào quan nấy được tin báo đọc sớ vừa to vừa dài khủng khiếp như vậy đều hoảng sợ, chỉ lo Trạng gọi đến mình mà đọc không xong thì hẳn phen này mất hết chức tước, đặc quyền đặc lợi. Vì vậy các quan bất tài ấy thay nhau đủ thứ lễ vật đến nhà Trạng mà lo lót đồng thời, viện cớ đau lưng, mỏi gối, nhức mắt, tê tai, khàn giọng, vân vân, khẳng phải xin Trạng miễn cho mình đọc sớ. Trạng điềm nhiên nhận lễ vật. Điểm lại tất cả các quan đều tới nhà của mình lo lót. Bèn vào tâu, thằng xem phen này trong các quan không một ai đủ kiến thức thiên văn để mà đọc sớ. Vậy thằng xin đích thân của mình đọc sớ tế thần lần này ạ. Chúa nghe vậy rất là cảm động và an ủi. Cứu bệnh như cứu quả, Khanh hãy ráng sức vì ta mà làm tốt nhiệm vụ ắt là sẽ được đền ơn trọng vụ. Đêm hôm, lễ dâng sao, Trạng sai lính tháo cuộn giấy to bằng cái bồ ra. Giấy vừa mở ra, Trạng nhìn vào và đọc ngay. Trên trời có muôn vì sao. Đọc xong Trạng đứng yên chờ. Giấy tháo ra mãi mãi mãi, cho đến gần cuối cuộn mới thấy có một dòng chữ. Trạng liền đọc tiếp. Có phải vị nào xin vào ăn xôi, ăn xong sao lại không lên trời, độ cho quận chúa phục hồi sức sưng, cẩn cao. Các quan cực kỳ kinh ngạc vì bài sớ kỳ dị của Trạng Quỳnh. Thế nhưng cúng xong được vài ngày thì sởi của quận chúa đã hết ngay. Chúa Trịnh mừng lắm cho là Trạng có tài cảm hóa được quỷ thần, trọng thưởng rất là nhiều của cải. Riêng Trạng vừa được thưởng, vừa được hối lộ, về nhà đóng cửa cười và tự nhủ rằng thật là quá xìa. Câu chuyện bắt được sợi dây. Một kẻ trộm bị bắt quả tang đang ăn trộm trâu, bị đóng gông giải lên huyện. Giữa đường có người hỏi hắn với ý tò mò, anh mắc cái tội gì mà nặng thế? Hắn trả lời với vẻ tội nghiệp, tôi bắt được sợi dây mà người ta đóng gông tôi thế này đấy.
có khổ thân tôi không chứ? Người kia ngạc nhiên lắm, mới vặn vẹo và hỏi cho ra nhẽ. Chẳng nhẽ chỉ bắt được sợi dây mà bị đóng gông giải lên huyện hay sao? Đâu, đâu có lẽ nào. Tên ăn trộm nói, vì đầu sợi dây nó có một con vạc. À, vậy là con vật gì ạ? Hắn thều thào trả lời, con con trâu. Câu chuyện bánh của tao đâu? Có một thầy đồ với bản tính tham ăn. Bữa nọ có người mời đi ăn cỗ. Thầy cho một học trò nhỏ theo hầu. Đến nơi thầy ngồi vào cỗ, bảo học trò đứng bên cạnh trông thấy mâm cỗ còn nhiều bánh trái. Bụng no nhưng thầy lại muốn bỏ túi mấy chiếc. Sợ người chung quanh nơm thấy thì mất thể diện, thầy mới cầm bánh thản nhiên đưa cho học trò và bảo, này, cầm lấy. Vừa đưa thầy vừa nháy mắt ra hiệu và bảo cắt vào cho thầy. Cậu học trò không hiểu được cái nháy mắt thâm thúy của thầy, cứ tưởng là thầy cho thật, liền bóc ra và ăn. Thầy nhìn thấy giận lắm nhưng giữa chốn đông người, không dám mắng. Đến lúc đi ra về, thầy vẫn còn tiếc mấy cái bánh, muốn kiếm cớ để trả thù học trò. Khi hai thầy trò đang đi ngang nhau, thầy bèn giận dữ, mắng học trò, Mày là bạn với tao hay sao mà dám đi ngang với tao hả? Trò sợ quá, đi nhanh lên phía trước. Thầy lại gắt, Mày là bố tao hay sao mà dám đi trước tao hả? Trò sợ quá, tụt lại phía sau. Thầy lại quát, tao có phải là thằng tù đâu mà mày đi phía sau để áp giải tao cơ. Trò ngơ ngác quay ra dạ bẩm thầy, con đi thế nào thầy cũng mắng. Vậy xin thầy bảo con nên đi thế nào ạ? Thầy chẳng ngần ngại gì nữa. Thế bánh của tao đâu? Câu chuyện tiếng đàn bầu. Có anh đánh đàn bầu gắt dở, nhưng lại cứ tưởng mình chơi rất hay. Một hôm anh mang đàn ra gãi, thấy bên hàng xóm có chị quá chồng, còn trẻ cứ khóc thúc thích. Nghĩ bụng, không biết có phải là mình đánh đàn hay lắm không, mà tiếng đàn của mình làm chị ta xúc động như thế. Anh ta thử thôi không gãi xem sao, quả nhiên là chị ta không khóc nữa. Cứ vậy, mỗi lần anh ta đàn thì chị khóc. Anh càng đánh, chị càng khóc táo tợn hơn. Lòng anh ta khấp khởi mừng thầm. Thôi, đúng là chị ta đã mê tiếng đàn của mình rồi. Từ đấy, cứ đêm khuya thanh vắng, anh ta lại đem đàn ra gãi, hòng quyến rũ chị kia. Cho đến một hôm anh ta chắc mẩm là cá đã cắn câu rồi. Bèn lăn la gợi chuyện. Chẳng hay chị buồn phiền gì mà cứ mỗi lần nghe tôi đàn, chị lại khóc như vậy. Nếu tiếng đàn của tôi đã làm cho chị phiền lòng thì từ nay tôi sẽ không gãi nữa à. Chị kia trả lời, giọng giấm dứt. Vâng, quả như vậy. Cứ mỗi lần anh gãi đàn, tôi lại nhớ đến nhà của tôi lúc còn sống. Anh này như mở cờ trong bụng, liền báo. Thế ngày xưa chắc anh ấy cũng là một tay chơi đàn khá lắm nhỉ? Chị kia lắc đầu. Không, ngày xưa anh ấy chỉ biết nghề bặt bông thôi. Mỗi lần anh đánh đàn, tôi lại tưởng nghe thấy tiếng bặt bông của chồng tôi, nên tôi khóc. Câu chuyện hợp lý. Một gã nhà giàu hà tiện, lúc lâm chung gọi ba đứa con lại và hỏi, khi cha chết các con tính chôn cất như thế nào để cho nó khỏi tốn kém? Con thứ ba nói, con mua một chiếc chiếu rách, bó xác cha lại và chúng con lôi xác cha và ném xuống huyệt là xong thôi. Vặn tốn kém. Con thứ hai lại nói, con ném cha xuống sông cho cá nó ăn. Không được, thịt của cha mà cho cá ăn thì phí quá.
Người con cả nói: con lấy củi đốt xác cha để lấy tro và bón cho ruộng của nhà ta. À, vì là hợp lý đấy con à. Không có mất chi phí mà làm cho ruộng lúa nhà ta tốt thêm nữa. Câu chuyện khỏi phải nuôi chó. Có thằng ăn trộm, một hôm vào rình nhà thầy đồ, hắn đang hì hục khoét vách ở đằng trước thì thầy đồ xem cổ văn đến bài tiền xích bích phú, nhưng thầy lại đọc nhầm là tiền diệt bích tắc, tức là giết giặc ở vách trước. Tên kẻ trộm nghe, tưởng thầy bảo là đuổi mình vội co chân bỏ chạy, nhưng chạy được một quãng đường không có thấy ai đuổi theo, mới quay trở lại và phát vách đằng sau. Lúc bấy giờ, thầy lại vừa đọc đến bài hậu xích bích phú, tức là giết giặc ở phía sau. Thằng kẻ trộm nghe tiếng, sợn tóc gái và đâm đầu chạy thẳng. Vừa chạy vừa nghĩ rằng, quái lạ nhỉ, cái ông thầy này sao mà tinh đến thế? Ai mà có phúc mà rước thầy về dạy học thì chắc chắn là khỏi cần phải nuôi chó giữ nhà. Câu chuyện khôn lỏi. Anh bợm rượu được bạn mời đến ăn cơm khách. Chàng ta muốn được uống thật là nhiều rượu, nhưng không tiện đòi hỏi chủ nhân, mới nghĩ ra cái mẹo. Gọi người hầu đến bên và kê tai nói nhỏ: anh bạn giúp tôi một việc nha. Tôi thì tủ lượng kém lắm, chỉ nhấp một chén là đã sai rồi. Vậy anh làm ơn, khi tiếp cho tôi thì hãy rót chừng nửa chén thôi, mà chọn chén nào nho nhỏ ấy. Đây, tôi xin biếu anh ít tiền. Anh bợm rượu dúi vào tay của người hầu bàn một tờ giấy bạc giả. Tức quá. Suốt buổi anh ta nghĩ cách trả thù, bỗng nhớ lời dặn của kẻ kia. Bụng bảo dạ là phen này ông phải trả thù mày một trận. Đã thế, ông cho mày thật sai, chết dắt cho mày bỏ tức. Nghĩ vậy, vào bữa anh hầu cứ chăm chăm rót rượu cho anh bợm rượu, và mỗi lần rót thật là đầy chén. Thế là anh chàng bợm rượu nhờ cái tài khôn lỏi của mình đã được một bữa thả cửa và đầy bụng. Câu chuyện ước vọng đã trở thành hiện thực. Hai cụ bà thân thiết ngồi lại bên nhau, ôn lại những kỷ niệm ngày xa xưa. Nhớ ngày nào chúng mình còn tắm mưa cởi truồng chạy nhông nhông. Thế mà bây giờ đã gần đất xa trời rồi bà nhỉ? Vâng, thế những ước vọng thời tuổi trẻ của bà có cái nào thành hiện thực không? Có chứ. Ngày xưa mẹ tôi bắt phải đánh răng vào buổi sáng, sau khi ăn, trước khi đi ngủ, làm tôi bực cả mình, nên vẫn thầm ao ước rằng mình chẳng còn cái răng nào cả. Vậy còn bà thì sao? Cũng có chứ, gần 100 tuổi rồi. Vì còn trẻ tôi bị buộc phải đi ngủ sớm, và tôi thầm ước được thức cả đêm thì sướng biết mấy. Giờ chục đêm, có đến 10 đêm là như thế rồi, còn chi. Chuyện tinh mắt. Có phải chị cai sữa cho cháu bằng cách bôi nhỏ nồi đen nhẽm vào cái đầu vú hay không nhỉ? Sao chị lại tinh mắt thế? Tôi có bận áo mà. Có gì đâu, tôi chỉ nhìn cái miệng ông xã chị là tôi đoán được mà. Câu chuyện xem phim 18 cộng. Một anh chàng không may đã bị liệt đi cái cổ quý của mình. Anh ta đã chạy chữa khắp nơi mà không khỏi được. Sau đó có anh bạn mách cho anh ta là cứ đi xem phim 18 cộng là có khả năng cải thiện được à. Thế là anh vào rạp chiếu phim cấm trẻ em dưới 16 tuổi. Đang xem được nửa chừng, thò tay xuống cái cục bình của mình để kiểm tra. Bỗng dưng anh ta thấy cái căn bệnh oái oăm của mình dường như đã được chữa khỏi. Anh ta sướng quá,
và đứng lên quát to: Ôi, quá tuyệt vời rồi, phim đúng là cái bài thuốc tuyệt vời. Bỗng người đàn ông ngồi kế bên vỗ vai anh ta và ôm tồn nói: Tôi yêu cầu anh hai việc nha. Thứ nhất là anh không nên la hét trong rạp chiếu phim như thế này. Cái việc thứ hai là anh làm ơn buông cái của quý của tôi ra. Anh nắm làm tôi đau muốn chết luôn nè. Câu chuyện cái và con. Có một ông người nước ngoài lấy vợ Việt. Ông cố gắng chiều vợ và ăn gì cũng khen ngon. Ăn lòng heo, ăn mắm tôm, khen là ngon tuyệt vời. Ông ta còn chịu khó học tiếng Việt để làm cho vợ vui lòng. Một bữa nọ, hai vợ chồng ra bờ hồ chơi. Ông nhìn hồ, ông nói: Con hồ này đẹp quá em nhỉ? Vợ liền chỉnh ngay: Anh phải gọi là cái hồ. Hôm sau, được vợ đưa đi chèo thuyền trên sông, anh lại khen: Cái sông này đẹp quá em nhỉ? Vợ anh ta lại bảo: Anh phải kêu là con sông. Ông Tây gãi đầu và nói: Ồ, lạ thế, sao tiếng của em kỳ cục quá vậy? Cũng là nước, mà khi gọi là cái, khi thì gọi là con. Ai, anh không để ý đó thôi. Những cái mà đứng im thì người ta gọi là cái. Còn những cái mà nó chuyển động được thì người ta gọi là con. Anh lưu ý cái đó mà áp dụng nha. Anh chàng vỗ đùi. Hèn chi, vậy là anh đã biết rồi đó. Hèn chi cái đó của anh nó cục cựa, lúc thì lớn, lúc thì nhỏ, mà nó nhúc nhích được. Thành ra cái ấy của anh gọi là con. Còn cái của em nó nằm im một chỗ, thành ra là gọi là cái, đúng không? Câu chuyện nhân đức. Có một người hay nói nịnh. Một hôm đến thăm quan huyện, vừa vào dinh đã khen rối rít: Quan lớn nhân đức thật, thú dữ cũng phải lánh đi nơi khác. Hôm quan vừa bước chân vào địa hạt ta, tận mắt tôi thấy cọp kéo nhau từng bầy đi sang huyện bên cạnh khác mà ẩn nấp. Quan nghe cũng chói tai nhưng cười gượng. Một lúc sau, dân tới bảo: Dạ bẩm quan, đêm qua cọp bắt mất hết 3 mạng người. Xin quan hãy đưa lính đến bắn trừ, kẻo nó ăn hết thiên hạ ạ. Quan huyện quay lại hỏi khách: Sao ngài bảo trông thấy cọp đi ra khỏi địa hạt của ta rồi? Người kia bí quá liều và trả lời: Chắc quan huyện bên cạnh nhân đức cũng không kém quan lớn đây ạ. Nên chúng nó không có chỗ trú chân, đành phải quay trở lại huyện nhà. Câu chuyện ăn mắc rồi. Anh chồng nọ đã trót lấy phải một bà vợ cả hay ghen, lại còn đa mang thêm một cái mụ vợ lẽ nữa. Bà vợ cả muốn giữ chồng ở với mình bèn nhốt mụ vợ bé vào trong buồng, còn khôn ngoan bắt chồng ngủ ngay trước cửa, không cho chồng vào. Chồng tức quá, chẳng biết làm cách nào để lọt vào với vợ bé. Đêm nọ, thấy vợ ngủ say, anh ta mới rón rén luồn quanh chõng, lọt vào buồng. Bất ngờ, bà vợ thấy động, thức dậy và đốt đèn lên soi. Anh chồng hoảng quá, thấy bà vợ cả của mình soi đèn, vội chui xuống gầm giường và thu lu ngồi một góc gọn hơ. Vợ cả thấy vậy mới sừng sộ hỏi: Ngồi đó để làm gì đó? Anh chồng trả lời: Ngồi ỉa chứ còn làm gì. Thế ỉa thì cứt đâu? Cứt ăn mắt rồi. Câu chuyện giữ lời. Một phóng viên phỏng vấn cô Hoa hậu từ A tới Z. Công việc của cô hiện giờ là đang làm gì? Em
Em đã giữ đúng lời hứa trong đêm đăng quang là giúp đỡ người già yếu và tàn tật. À, vậy là công việc của cô đang làm là bên công tác thiện nguyện à? Có thể nói là như vậy. Em đã lấy một người chồng là tỷ phú, 85 tuổi và anh ấy đang phải chống gậy đấy. Câu chuyện tôi cũng giống như ngài. Một lần kia khi vào một quán ăn, nhà bác học đã để quên chiếc mắt kính lão của mình ở nhà nên không đọc được thực đơn. Ông bèn nhờ người hầu bàn đọc món ăn giúp mình. Với cái nhìn đầy thông cảm, anh bồi bàn ghé tai sát nhà bác học nói nhỏ: "Xin lỗi ông, tôi cũng giống như ngài. Tôi hoàn toàn không có biết chữ ạ." Câu chuyện sơ chim. Có một tên hương quản rất ham ăn. Một hôm, đi ngang qua đám giỗ nọ, hắn ta quẹo ngay vào và ngồi xà vô một bàn đang ăn dang dở. Vừa hay lúc đó, chủ nhà mang cái món chim quay ra. Bàn thì có 10 người, chủ nhà mang ra đúng 10 con chim. Thêm cái tên hương quản nữa thì thiếu một con. Cả bàn nháy mắt nhau. Vốn là ghét tên hương quản, nên một người đã chọc hắn và nói: "Ôi giời ơi, vậy là thầy hương quản không có chim hay sao?" Người khác tiếp luôn: "Thôi, vậy mời thầy sơ tạm con chim của em vậy." Câu chuyện ngôn ngữ phong phú. Một giọng nữ nhẹ cắt lên: "Nhẹ nhẹ chút anh, rách cái bao là chết em đấy." "Em yên tâm, anh đã làm cả 100 lần rồi, có rách cái nào đâu mà em lo xa quá." "Nhưng nếu lỡ rách thì sao chứ?" "Em thật là khéo lo, anh đang làm thật nhẹ nhàng đây này, chứ có mà dám làm hì hục đâu mà rách." Một lúc sau: "À, ra được rồi, thật là đã quá đi nè. Lần sau muốn mở chiếc bao thư nào, nhớ kêu anh nha. Đừng mà tự mở, lỡ rách ship mắng gán chịu à." Câu chuyện thi nói khoác. Một hôm được nghỉ, 4 quan hợp nhau đánh chén. Nhân lúc cao hứng liền mở cuộc thi nói khoác. Quan thứ nhất nói: "Tôi còn nhớ ngày tôi còn nhậm ở huyện nọ, tôi được trông thấy một con trâu to lắm. Nó liếm một miếng mà mắc cả sào mã đấy." Quan thứ hai tiếp luôn: "Thế chưa lấy gì làm lạ, tôi còn trông thấy một cái thùng to gấp 10 lần cái cột đình làng này đấy." Quan thứ nhất biết ông kia nói lỡm, nên mình đành chịu thua và giục quan thứ ba lên tiếng. Quan thứ ba: "Tôi đã từng thấy một cây cầu dài lắm. Đứng đầu này không thể nhìn sang đầu kia được đấy. Chỉ biết rằng có hai bố con nhà nọ ở cách xa nhau, kẻ ở bờ nọ, người ở bờ kia, mà chẳng bao giờ gặp nhau. Lúc bố chết, con nghe tin vội vã sang đưa ma. Thế mà đi qua từ đầu này cho tới đầu kia cầu là đám tang đã diễn ra được 3 năm rồi." Quan thứ tư tiếp luôn: "Thế là đã ghê rồi đấy. Nhưng tôi lại còn trông thấy một cái cây cao khiếp lắm. Cứ biết rằng trứng chim mà ở trên ngọn cây mà rơi xuống mới đến nửa chừng thôi là chim đã mọc đủ lông đủ cánh và bay rồi đấy." Quan thứ ba biết cây ấy là dùng để làm cây cầu mà mình vừa nói, đành phải chịu thua. 4 quan đắc chí vỗ đùi cười ha hả. Bỗng có tiếng thét thật to, làm cho các quan giật bắn cả người lên. "Đồ nói láo, lính đâu, trói cổ chúng nó lại cho ta." 4 quan bàng hoàng ngồi ngơ ngác nhìn nhau. Một lát, quan chủ mới định thần lại và nhận ra rằng thằng lính hầu quát: "Thằng kia, mày định trói ai thế?" "Dạ bẩm quan, con thấy các quan thi nhau nói phát, thành ra
con cũng nói khoác góp vui đấy ạ. Lúc ấy, bốn quan mới phục tài nói khoác của tên lính, liền bò lăn ra cười. Câu chuyện nó phải bằng hai mày. Làng kia có một tên lý trưởng nổi tiếng là sự kiện giỏi lắm. Một hôm nọ, Cải và Ngô đánh nhau vỡ đầu rồi lôi nhau ra kiện tụng. Cải sợ kém thế nên lót đường cho lý trưởng 5 đồng. Ngô thì giàu hơn nên biện lễ 10 đồng. Khi xử kiện thầy Lý nói, thằng Cải đánh thằng Ngô đau hơn, phạt thằng Cải chục roi. Cải vội xè 5 ngón tay ra, ngẩng đầu lên nhìn thầy Lý và khẽ bẩm: Xin xét lại, lẽ phải thuộc về con mà. Thầy Lý xè 5 ngón tay trái lên, úp 5 ngón tay mặt lên và nói: Tao biết mày phải hơn, nhưng mà thằng kia phải gấp đôi mày. Câu chuyện ngành xây dựng có vấn đề. Con đem sổ điểm về cho bố xem. Bố tức giận hỏi: Tại sao mà con bị điểm không môn lịch sử thế? Dạ cô hỏi con nguyên nhân dẫn tới sự sụp đổ của bức tường Berlin ở Đức ba ạ. Khó quá, con không có trả lời được. Ông bố nhíu mày rồi tỏ vẻ ra rất ngạc nhiên và nói rằng: Cô giáo mày hăm chắc. Dạy lịch sử mà lại lẫn lộn qua lĩnh vực xây dựng là sao? Nói thế thì ngành xây dựng ở Đức cũng chẳng hơn gì ta. Vẫn tồn tại nhiều vấn đề nhỉ? Câu chuyện ăn cho mau lớn. Hai vợ chồng dọn cơm ra, ông chồng gấp đồ ăn cho thằng nhỏ. Ăn đi con, ăn đi, ăn cho nó mau lớn. Thằng nhỏ ngồi dầm cơm mãi không chịu ăn. Ông chồng giận quá, quát to: Ăn đi, tranh thủ ăn vô cho con chim nó mau lớn. Bà vợ ngồi kế bên: Hừ, ông á, ông lo mà ông cũng ăn đi, chứ ở đó mà la thằng nhỏ. Câu chuyện đánh giá sai. Một cô thư ký kể với bạn mình rằng ngay ngày đầu tiên tới nhận việc, sếp đã phải thừa nhận rằng trước đó đã đánh giá sai khi có ý coi nhẹ tớ. Cô bạn thân hỏi tiếp: Nghĩa là cậu đã lập tức chứng minh được năng lực làm việc của cậu là thật tuyệt vời trước mặt ông ta rồi còn gì? Cô thư ký ỡm và nói: Cũng không hẳn thế. Cô bạn xoay chuyện, hỏi tiếp: Thế ông ấy nói thế nào về cậu? Thì sếp bảo không ngờ người em nhỏ nhắn như vậy mà nặng thế. Làm anh ê cả đùi đây này. Câu chuyện đặt lờ trên ngọn cây. Có một anh chồng ăn bám vợ mãi, sợ người ta chê cười phàn nàn với vợ là: Tôi làm cái gì cũng được hết, chỉ phải là không có ai bài vẽ cho tôi cách làm. Bu mày có cách làm nào mà làm ra tiền hãy mách cho tôi đi làm với. Chị vợ tươi cười và đáp: Đi mua ít lờ về đặt kiếm cá ăn là được rồi. Biết ở đâu mà có cá đặt hả Bu? Có khó gì điều ấy. Cứ xem chỗ nào có nhiều cứt cò thì đem lờ đến đó mà đặt thôi. Hôm sau anh chồng ngốc vác tiền đi mua lờ về nhà, thấy cây sung ở gần bờ ao trắng cứt cò, mừng quá. Trèo lên tới đọt và đặt hết các số lờ theo các ngách cây và về báo với Bu: Quá tuyệt vời Bu ơi, chiều nay mặc sức mà ăn cá. Câu chuyện nhận dạng. Trong 1 giờ thực hành môn giải phẫu cơ thể người, vị giáo sư cho sinh viên nhận dạng các bộ phận khác nhau trên cơ thể của một nam giới. Ông cho các bộ phận tách rời nhau và để vào túi đen để sinh viên thò tay vào và nhận dạng nó là cái gì. Giáo sư mời một nữ sinh. Cô nữ sinh ngập ngừng thò tay vào chiếc túi, mặt đỏ bừng dần lên.
trong khi các bạn phía dưới đang tủm tỉm cười. Ông giáo sư nghiêm nghị, đây là giờ học nghiêm túc đó. Này, hãy nói cho tôi biết đây là cái bộ phận gì đi nào. Cô sinh viên ngập ngừng một lúc, rồi ngập ngừng đáp lại, dạ đây là xúc xích ạ. Cả lớp cười ồ lên. Giáo sư bực tức, không có vấn đề gì. Tôi tôn trọng ý kiến của em. Bây giờ thì em bỏ nó ra ngoài để cho các bạn quan sát xem suy đoán của em có đúng hay không. Cô sinh viên run rẩy lôi từ trong túi đen ra theo yêu cầu của giáo sư. Cả lớp ngạc nhiên và vỗ tay thật là to. Đó là cái xúc xích. Vậy là đúng rồi. Khuôn mặt giáo sư mờ nhạt và tái dần đi. Mẹ kiếp, vậy là chết cha mình rồi. Không biết lúc sáng mình kẹp vào cái bánh mì để ăn là cái gì nhỉ? Hả? Câu chuyện suy luận. Một cô gái trẻ đến gặp bác sĩ nói, thưa bác sĩ, có một điều khiến tôi thật sự lo lắng. Từ ít lâu nay tôi có một cái chấm đen to ở phía bên trong mỗi đùi thưa bác sĩ. Bác sĩ bảo, thế cũng lạ đấy. Cô cho tôi xem nào. Bác sĩ sờ tay vào chấm đen rồi sau đó lấy một ít bông gòn, nhúng vào cồn, sát trùng sau đó chấm ở cái chỗ đen. Và thế là hai cái vết đen đã biến mất. Bác sĩ cười thật là ý nhị bảo, cô thấy chưa? Không có gì nghiêm trọng cả đâu, hết rồi đấy. Cô gái trẻ thắc mắc, nhưng tại sao tôi lại bị như vậy thưa bác sĩ? Bác sĩ ngẫm nghĩ để tìm lời giải thích rồi bảo, theo suy luận của tôi, có phải cô có một người tình đeo bông tai không? Vâng, sao bác sĩ biết thế? Bác sĩ cười tỏ vẻ thích chí khi mình đoán trúng phóc, nên bảo, thế thì cô hãy bảo với anh ta là đôi bông tai của anh ta không phải là vàng thật. Nó bị ten đó nha. Câu chuyện cháy rừng. Tối khuya chồng say mềm về nhà, thấy vợ đang ngồi ghế xem tivi. Muốn chứng tỏ ta đây còn tỉnh táo nên mắt nhắm mắt mở cố gượng ngồi gần vợ để xem cùng. Một lát, anh ta lên tiếng cằn nhằn với vợ. Phim quái quỷ gì mà chiếu mãi chỉ có một cảnh cháy rừng thế kia? Vợ đáp, tivi bán sáng nay rồi ông tướng ạ. Chỉ có mấy khúc củi đang cháy trong lò sưởi đấy thôi. Cố mà mở mắt to ra mà nhìn nha. Câu chuyện bẩm toàn gạo và muối. Một quan huyện ăn tiền rất nhiều, xử với dân rất tàn nhẫn, có giấy đổi quan đi nơi khác. Đợi mãi mà chẳng thấy ai thèm tiễn quan cả. Bà huyện gọi nha lại và trách, dân tình ở đây sao mà bạc thế? Quan phụ mẫu sắp đổi đi nơi khác mà chẳng thấy đứa nào đến tiễn chân quan cả. Nha lại thưa, bẩm bà lớn, cả hàng huyện đồ lễ tế tiễn quan rồi đấy ạ. Bà huyện mừng rỡ và hỏi, ôi, họ lễ gì thế các thầy? Nha lại ân cần thưa, dạ bẩm toàn là gạo và muối thôi ạ. Câu chuyện đã có thầy giữ hộ nhà. Có một thầy đồ rất là nhát. Ngồi dạy học ở nhà kia, một đêm thầy muốn đi đồng. Nhưng phần sợ ma, phần sợ chó thầy không dám mở cửa ra đi ngoài. Đến lúc mót quá, không tài nào nhịn được nữa, thầy đánh liều đào một cái hố ở kẽ vách rồi tương vào đấy. Sáng hôm sau, biết không thể giấu được, thầy bèn gọi chủ nhà lại và chỉ vào cái hố nói, đêm qua trộm nó vào ngạch nhà ta. Tôi biết, tôi đợi đến lúc nó thò cái đầu chui vào, tôi ỉa lên đầu của nó một bãi. Nó sợ quá, nó bỏ nó chạy mất.
Chủ nhà biết tính của thầy nhát đón ngay rằng thầy nói láo, đã ỉa bậy ra nhà mà còn chực bịp mình. Ông ta mới gọi cả nhà lại đông đủ và báo rằng nhà ta nuôi một đàn chó rặt mà toàn là đồ ăn hại không. Đêm qua trộm nó vào ngạch, thế mà bầy chó không có ai phát hiện và biết được. May mà có thầy, không thì là khốn rồi. Thôi, đem cả lũ ra mà giết làm thịt. Từ nay đã có thầy giữ hộ nhà rồi nha. Câu chuyện tự tử bằng rượu và bún. Người đàn ông nọ có tính nghiện rượu. Vợ buôn bán tảo tằng dành dụm được đồng nào là anh ta thường lấy trộm và đánh chén hết đồng ấy. Vợ giận lắm, ngồi khóc hết nước mắt. Chẳng thương vợ thì chớ, anh ta lại còn dọ để tự tử. Cứ như thế này thì sống làm sao được. Thôi thì tôi chết quách cho xong, để nhà sống một mình đi ạ. Vợ cáo lắm dằn giọng. Thế thì uống giấm thanh, nhai lá ngón, chết quách đi cho xong, chẳng ai tiếc làm gì. Anh ta năn nỉ xin một đặc ăn cuối cùng. Vợ này, giấm thanh thì chua lắm, lá ngón thì lại đắng. Ăn thế chết thảm lắm. Làm thế nào sướng một cái rồi chết cũng đáng. Mà mình cũng đỡ ăn hạn nhỉ? Hay là như thế này, nếu mà mình có thương tôi thì mình đưa tiền cho tôi ra chợ tôi mua bún và rượu, tôi uống cho say bí tỉ một phen rồi tôi chết cho sướng đời. Câu chuyện khám bệnh. Hai bệnh nhân gặp nhau ở hành lang. Một người thấy bồn chồn lo lắng. Người này tò mò hỏi: "Trông bác có vẻ lo lắng quá. Chắc bệnh tình của bác trầm trọng lắm hả?" Tôi đến đây để thử máu, chỉ có thế thôi." "Không biết người ta làm gì khi thử máu nhỉ?" "Muốn thử máu thì họ phải cắt tay của tôi đấy." "Trời ơi, nghĩ đến đó thôi là tôi đã sợ rùng hết cả mình rồi đấy." Anh chàng kia mặt mày xám ngắt và cứ thọc tay vào túi quần của mình và rung lên bằng bặt. Anh này hỏi anh kia: "Vậy anh bị làm sao thế? Sao lại hốt hoảng lên như vậy?" "Báo cáo bác là tôi đến để thử nước tiểu." Câu chuyện cánh tay vàng. Một anh chàng thanh niên tai nạn cụt mắt tay trái. Khi vào bệnh viện được bác sĩ thay thế bằng tay phải của một người phụ nữ cũng bị tai nạn giao thông trước đó. Ca phẫu thuật hết sức thành công, rất mỹ mãn. Anh thanh niên được ra viện, hẹn tái khám. Sau một thời gian cấy ghép, khi quay lại bệnh viện anh ta phàn nàn với bác sĩ: "Thưa bác sĩ, cái tay bác sĩ ghép cho em quả thật là quá hiệu quả. Thiêu thùa may vá vẽ vời quá là tuyệt vời. Chỉ là nó có một số vấn đề." "Vấn đề gì vậy?" "Dạ, thưa bác sĩ, là lúc em tiểu xong thì nó cứ nắm mãi nó không chịu buông ạ. Mà em phải dùng cái cánh tay kia tóm nó và gỡ mãi nó mới chịu buông ra." "Hả?" Câu chuyện sức khỏe. Chồng ơi, để đo nhiệt độ thì người ta dùng nhiệt kế. Đo cường độ dòng điện thì người ta dùng ampe kế. Để đo hiệu điện thế thì người ta dùng volt kế. Để đo sự bền bỉ của con tim khối óc của người ta thì dùng mỹ nhân kế. Còn để đo sức khỏe của chồng thì chồng dùng gì nhỉ? Để đo sức khỏe của anh thì vợ chỉ dùng vợ kế. Câu chuyện trống đích thực. Nhìn con gà trống liên tiếp nhảy lên lưng các con gà mái trong sân vườn, cô vợ trẻ mới bảo với chồng: "Anh xem nó làm việc liên tục thấy chưa?
Đó mới là con gà trống đích thực chứ. Anh chồng chẳng tỏ ra có một tí gì chạnh lòng về câu nói của vợ. Thật bình tĩnh anh nói nhận xét của mình như sau. Thế có gì hay đâu em yêu. Vì nó luôn được thay đổi các con gà mái kia mà. Vợ trừng mắt lên và nhìn. Vậy thế anh muốn nhiều gà mái à? Câu chuyện khám bệnh. Anh nọ theo một nhà danh y để học nghề thuốc. Mỗi lần thầy đi chữa ở đâu là anh ta đi theo để xem cách thầy chữa bệnh như thế nào. Một hôm, hai thầy trò tới nhà một người bệnh. Vừa mới bắt mạch, thầy đã lớn tiếng la rầy con bệnh. Thế này thì quá đi mất. Sao đã dặn là đừng có ăn quýt mà không chịu nghe lời. Thôi thì liệu đi tìm thầy khác mà chữa nha. Nghe nói thế, cả nhà người bệnh ra thú nhận. Việc mua quýt cho bệnh nhân ăn và vặt này thương tình thầy hãy chữa bệnh cho. Anh học trò rất phục thầy. Lúc trở về và thưa rằng, dạ thưa thầy, từ lúc xách khăn gối theo thầy đến nay, con chưa lúc nào mà thấy thầy tài đến thế. Chỉ bắt mạch thôi là biết bệnh nhân đã ăn quýt rồi. Vậy xin thầy hãy dạy cho con cái phép đó, để sau này con kiếm cơm với thầy. Thầy đáp, có khó gì việc ấy. Lúc mới vào, tao đã đưa mắt liếc khắp nơi, thấy có vỏ quýt tươi dưới gầm giường. Quýt ấy không phải của bệnh nhân ăn thì là ai vô đây nữa. Sau đó ít lâu, người học trò đi chữa bệnh một mình. Một hôm vừa vào thăm một con bệnh, anh ta đã quát rầm cả nhà lên. Thế này thì còn chữa quái gì nữa? Sao bảo là đừng có ăn thịt gà, vậy mà không chịu nghe lời à? Thôi liệu đi mà tìm thầy khác mà chữa nha. Nghe nói thế, cả nhà bệnh nhân chạy ra phân bua và thề mình không bao giờ cho bệnh nhân ăn thịt gà. Nhưng anh ta quả quyết, nói mình bắt mạch đã thấy y như vậy mà. Cuối cùng, cả nhà bệnh nhân biết là ông thầy dởm, tống cổ ra khỏi nhà. Anh ta lại tìm đến người thầy cũ và hỏi xem, thưa thầy, tại sao con cũng làm như vậy mà không hiệu nghiệm à? Thầy hỏi, thế con trông thấy cái gì mà dám quả quyết như thế? Anh ta đáp gọn, thưa thầy, con vừa thấy trên giường của bệnh nhân có một cây chổi lông gà mới tinh, chắc là mới ăn thịt gà, lấy lông làm chổi luôn đấy. Câu chuyện thủ tục. Chàng thanh niên lấy hết can đảm của mình đến thưa chuyện cùng bố vợ tương lai của mình. Dạ thưa bác, cháu biết chuyện này chỉ có tính thủ tục, nhưng cháu vẫn muốn xin phép bác cho cháu lấy con gái của bác làm vợ ạ. Bố vợ tương lai nổi cáu lên. Anh nói gì? Anh thử nói lại xem nào. Ai bảo với anh rằng chuyện này chỉ có tính thủ tục thôi? Chàng thanh niên tái mặt lắp bắp và nói, Dạ thật là không phải là ý của cháu đâu ạ. Vậy là ý của ai? Dạ đấy chính là ý của bác sĩ sản khoa. Yêu cầu cháu phải nói chuyện này với bác ạ. Ông bố vợ chố mắt lên nhìn và gật gù. Thế là đã có ý kiến của bác sĩ sản khoa rồi à? Thì cứ xem là thủ tục, có hề hớn gì chứ. Câu chuyện không hiểu dùm. Một chàng trai và một cô gái đang đi chung một toa tàu hỏa. Mùa đông, trời bên ngoài rất lạnh. Cô gái bèn cởi áo khoác ngoài ra rồi than lạnh. Anh chàng cùng to đưa cho cô chiếc chăn của mình. Nhưng cô ta vẫn than, ôi, lạnh buốt cả người. Chàng trai quan tâm và hỏi, vậy tôi phải làm gì để giúp cô? Cô gái nói, lúc em còn bé, mẹ em thường ôm em vào lòng để sưởi ấm cho em. Chàng trai hốt hoảng la lên, thưa quý cô, thế thì tôi đành phải bó tay rồi, bởi vì tôi không thể nhảy xuống xe lửa mà đi tìm mẹ được cho cô.
Câu chuyện con số 5 huyền diệu. Có anh chàng đam mê cá ngựa, thường hay bị thua nhưng không bỏ cuộc. Một hôm, anh ta nằm mơ thấy 5 con ngựa đang chạy đua trên cánh đồng. Sáng thức dậy, đi ăn điểm tâm thì thấy có 5 chiếc xe màu đỏ đậu tại quán ăn. Nhìn quanh, các bàn ăn điếm cũng tất cả được 5 vị khách. Ăn xong, anh vừa đi vừa suy nghĩ mông lung về con số 5 và cuộc đua buổi chiều nay. Bất chợt anh lại trông thấy cậu bé cầm 5 que kem đang đứng ở bên đường và anh ta bảo: "Được rồi, lần này đúng là trời đã mách cho ta, nhất định là con ngựa chiều nay số 5 sẽ chiến thắng thôi." Vậy là anh ta quyết định về nhà vơ vét toàn bộ tài sản để giành có được và đặt cược vào con số 5. Và điều huyền diệu về con ngựa số 5 đã xảy ra. Con ngựa số 5 của anh đã về đúng thứ hạng 5. Câu chuyện bóp méo sự thật. Cặp tình nhân ngồi trò chuyện với nhau. Cô gái nói: "Em muốn đi phẫu thuật nâng ngực cho nó đẹp. Ý anh thấy sao?" Chàng đáp: "Đừng, mình phải tôn trọng sự thật. Trời cho sao cứ để thế em ạ. Cho dù nó như thế nào đi chăng nữa, anh cũng không đồng ý đâu." Một lát sau, cô gái nói với giọng dỗi hờn: "Anh bỏ tay ra đi. Đừng có ở đó mà bóp méo sự thật mãi." Câu chuyện y học hiện đại đành bó tay. Hai người bạn chơi nhau gắt thăng làm chung một cái xưởng gỗ. Một hôm, anh ốc trong lúc làm việc sơ ý bị lưỡi cưa máy cắt đứt lìa cánh tay. Anh Bưu gói cánh tay bạn bị đứt vào túi ni lông chứa đầy nước đá, rồi đưa bạn đến bệnh viện để cấp cứu. Hôm sau, anh Bưu đến thăm bạn mình và vô cùng ngạc nhiên khi thấy anh ốc đang vui mừng vỗ tay chào đón mình. Anh thốt lên: "Không thể tin được, chỉ có y học hiện đại mới làm được điều kỳ diệu như thế này." Một tháng trôi qua, vận xui vẫn đeo đuổi anh ốc. Lần này, anh lại bị máy cưa cắt đứt lìa cái bàn chân. Cũng như lần trước, anh Bưu gói bàn chân đứt lìa vào túi ni lông chứa đầy nước đá và đưa bạn mình đến bệnh viện để cấp cứu. Hôm sau, anh Bưu vào thăm, lại một phen sửng sốt khi thấy anh ốc đang chống nạn tập đi. Anh lại thốt lên: "Thật là không thể tin được, y học hiện đại quả là kỳ diệu." Một tháng sau, anh ốc đã trở lại xưởng mộc và làm việc bình thường. Nhưng rồi, họa lại tiếp tục đến với anh. Lần này thì thật kinh khủng. Chẳng biết lơ đễnh thế nào, anh lại để cho lưỡi cưa cắt cụt ngang cái đầu của mình. Vẫn như hai lần trước, anh bạn bình tĩnh gói chiếc đầu vào túi ni lông đầy nước đá và đưa cùng thân thể người bạn đến ngay bệnh viện để cấp cứu. Hôm sau, anh tới bệnh viện thăm bạn mình, nhưng tìm mãi khắp các phòng không thấy bạn ở đâu. Anh tìm tới bác sĩ và hỏi: "Thưa bác sĩ, hôm qua tôi có đưa người bạn tôi tới đây để nối đầu lại. Anh ấy đâu rồi?" "Xin lỗi nha, lần này y học hiện đại đành phải bó tay trước sự ngu dốt. Có thằng ngốc nào đó đã gói cái đầu anh ta vào túi ni lông, cột chặt lại làm cho anh ta chết ngạt trước khi tới đây." Câu chuyện miếng thịt bò. Hai vợ chồng nhà nọ một hôm nhăn rỗi rãi, ngồi bàn bạc nhau: "Giá được phép màu cầu được ước thấy, thì im quá ông nhỉ?" Bụt hiện lên và nói với họ rằng: "Ta sẽ cho các ngươi 3 điều ước. Từ giờ này, vợ chồng ngươi có thể ước được rồi đấy." Nói xong Bụt biến mất. Vợ chồng bàn nhau: "Hãy suy nghĩ thật kỹ rồi mới ước nha." Một hôm trời mưa, hai vợ chồng ngồi dưới bếp rang ngô. Chị vợ buột mồm tán tỉnh: "Ước gì mà có miếng thịt bò, ăn liền sướng ông nhỉ." Đột nhiên, miếng thịt bò lập tức rơi xuống trước mặt hai vợ chồng nhà ấy.
Thế là mắc một điều ước. Anh chồng tức quá, nghiến răng rủa vợ. Ông thì ông ước cái miếng thịt bò nó dính vào mũi của mày cho mày biết thăng. Quả nhiên, miếng thịt bò bay lên chích vào mũi của vợ. Thế là mắc tôi hết 2 điều ước. Bây giờ, việc cần nhất là phải làm sao cho cái miếng thịt bò nó bay ra khỏi mũi của vợ là điều cần nhất. Anh chồng buồn rầu và ước một điều ước cuối cùng giải nguy cho bà vợ. Ước gì cái miếng thịt bò nó bay ra khỏi mũi của bu nó nhà tôi. Thật là vô tích sự. Thế là miếng thịt bò bay mất cùng với 3 điều ước. Câu chuyện phỏng vấn kế toán. Trong cuộc phỏng vấn kế toán tại một công ty nọ, sếp tổng hỏi cô gái xinh đẹp mặc váy ngắn dự tuyển. Cô đã không trả lời được 2 câu hỏi đầu tiên của tôi. Bây giờ là cơ hội cuối cùng của cô. Nếu cô vẫn không trả lời được thì rất tiếc là tôi sẽ không thể nhận cô vào làm việc. Tuy nhiên, nếu cô trả lời được thì đó chính là cơ hội trúng tuyển của cô. Bây giờ câu hỏi thứ nhất như thế này. Nếu tôi viết số 1 lên cả đùi trái và đùi phải của cô thì theo cô nó sẽ tạo thành một cái cụm số nào? Cô gái trả lời, dạ thưa ông, nó sẽ tạo thành con số là 11 ạ. Hừ, cô thật là ngốc nghếch. Đến đọc số mà cô đọc không xong, làm sao mà làm kế toán được? Mà ở đâu ra cái số 11? Đó chính là 101. Hả? Cô gái ngượng ngạo, đỏ mặt. Tuy nhiên, trước khi ra khỏi phòng, cô vẫn không phục. Quay lại và hỏi sếp tổng, thưa sếp nói đúng. Nhưng bây giờ tôi hỏi sếp, vẫn là con số 1 đó. Nếu tôi viết lên đùi của sếp thì sẽ tạo thành cái cụm số nào? Hừ, vậy mà cũng hỏi. Đương nhiên là 111 rồi. Trời ạ, tưởng sếp thông minh lắm. 111 ở đâu ra? Nó phải là con số 1001. Sếp nha. Hả? Câu chuyện nằm mơ. Một thầy đồ hay ngủ ngày nhưng lại bắt học trò phải thức. Nếu ngủ là thầy đánh. Học trò tức quá mới hỏi, con học chữ và phải học tính cách của thầy nữa. Thầy ngủ ngày, sao thầy không cho con ngủ? Thầy trả lời liều, ta đâu có ngủ ngày. Đấy là ta nằm chim bao để nói chuyện với ông Chu Công và ông Khổng Tử đấy. Một buổi kia, thầy ngủ trò ngủ theo. Thầy thức dậy trước, liền lay trò dậy và mắng, sao mày bỏ học mày nằm ngủ thế kia? Dạ thưa thầy, con đâu có ngủ đâu. Con chỉ nằm chim bao để ra mắt ông Chu Công và ông Khổng Tử đấy ạ. Thầy tức giận hỏi, mày bảo mày ra mắt ông Chu Công và ông Khổng Tử, vậy thì hai ông có nói gì với mày không? Dạ, hai ông bảo sao lâu nay không thấy thầy mày đến thăm. Con trình rằng, dạ mới hôm qua thầy con có đến thăm hai ông ạ. Hai ông ấy thấy nói vậy có vẻ giận lắm, bảo với con rằng, mày về mày bảo với thằng thầy của mày, đừng có mà nói láo nữa. Câu chuyện đi săn. Sau cuộc đi săn, Quắc Sư về nhà sớm hơn thường lệ và thấy vợ mình đang nằm ở tư thế tội lỗi với người bạn thân nhất của ngài. Quắc Sư đứng lại ở giữa căn phòng ngủ, lớn tiếng quát mắng vợ về sự không chung thủy. Giọng gầm thét, ông nhắc lại cho bà nghe là ông đã cứu bà ra khỏi cuộc sống thảm họa của ngôi làng có cuộc sống lầm than như thế nào. Ông đã đem đến cho bà những kẻ hầu người hạ, quần áo, trang sức đắt đỏ. Bà vợ thì khóc miếu máu như mưa như gió. Vị Quắc Sư
chuyển cơn giận dữ sang người bạn của mình mà ông đã tin cậy. Còn ông nữa, ông bạn của tôi à, ông thật sự là mất lịch sự. Ít nhất thì ông cũng phải dừng lại khi tôi nói chuyện với ông được không? Câu chuyện lý do mẹ khóc. Lý do mẹ thường khóc khi gả con gái về nhà chồng. Thấy bà vợ buồn buồn, ông chồng mới nói: con gái đi lấy chồng, chúng ta đã cắt đi một gánh nặng. Mà sao mặt bà cứ rầu rầu như vậy hoài hớ bà? Bà sụt sùi và nói: tôi biết. Ông chồng hỏi: vậy bà biết mà sao còn khóc nữa? Bà vợ nói: nhưng mà mình đã đẩy cái gánh nặng cho người khác, liệu có ác quá không hả ông? Câu chuyện vi trùng. Có 3 con vi trùng nói chuyện với nhau. Con vi trùng rái tai nói: thỉnh thoảng có cái que bông chui vào tai để lôi tao ra, nhưng mà tao trốn kỹ lắm, tao đào sâu ở bên trong, muốn lôi tao ra đâu có được. Con vi trùng sâu răng: ngày nào cũng có cái bàn chải, muốn lấy tao ra nhưng mà tao chui vào giữa cái kẽ răng nên cũng không làm gì được tao. Tới con vi trùng giang mai nói: ở chỗ tao thì có cái thằng đầu trọc hay đến, nhưng chả biết là nó vào hay ra nữa. Rồi một lúc sau nó cứ nôn ọe ra đầy người tao nghe. Thấy vậy, con vi trùng sâu răng phản ứng giận dữ: cái thằng này tao cũng quen nó nữa đó. Hả? Chỉ còn là cái thằng rái tai là không quen thôi. Câu chuyện tắm suối. Có 2 chị em nhà nọ cũng có nhan sắc. Một hôm cả 2 chị em ra suối tắm. Cô chị mới nói với cô em gái: chán quá em ơi, ước gì mà giờ này có thằng câm ở đây, 2 chị em mình đè nó ra ấy ấy cho nó sướng. Nó bị câm, nó đâu có nói ai biết được, đúng không nào? Không ngờ ở gần đó có thằng dăm dê, nghe được câu chuyện liền nhảy ra tỏ vẻ ú ớ như là mình đã bị câm. Thế là 2 chị em lập tức đè nó ra và ơ ơ. Một lát sau, cô chị mệt quá. Cô chị bảo: em ơi, mình trói nó lại đây đi. Mình về mình ăn cơm xong, mình ra mình chơi tiếp em nhé. Nghe nói vậy thằng dăm dê la lên: ai ai, không phải trói lại. Tôi hứa với 2 cô là tôi sẽ không chạy đâu. Đừng sợ. Câu chuyện cái đầu. Có một anh thợ hớt tóc vào nghề, nhưng do bản tánh vốn là vụng về nên đụng cái nào là hỏng cái đấy. Một hôm, anh ta cạo đầu cho người kia, đưa một nhát dao lên là hỏng một nhát, đưa 2 nhát lên là hỏng 2 nhát. Chẳng mấy lúc đầu người kia máu ra bê bết. Anh thợ hớt tóc lấy tay bịt những vết thương đang túa máu, mồm vẫn còn nói giỏi với khách: thôi thì anh hãy về nghỉ đi đã, đầu này còn non quá, chưa cạo được. Một vài năm nữa hãy ra đây, tôi cạo miễn phí cho. Câu chuyện không cho nó thấy. Bà vợ được ông chồng thưởng cho một chuyến đi du lịch miệt vườn cùng với nhóm bạn. Thế là vừa về đến nhà chạy ùa vào ôm chồng và bảo: anh ơi, chuyến này em đi du lịch, em có mang quà về cho anh đấy. Quà gì vậy em? Ở đó nó tổ chức một trò chơi thi hái xoài. Em là người leo lên và hái được nhiều nhất, nên em đã lấy giải thưởng là 500k đấy anh ạ. Đồ ngu! Nó thấy em bặm cũng, thành ra là nó tổ chức cái trò chơi đó để nó nhìn quần thiệp đấy. Em biết chứ, em biết nó chơi chiêu, thành ra là trước khi leo em đã cởi bỏ cái quần thiệp rồi.